unfasten like this. Insert the belt into the buckle, tighten by pulling on the strap, and unfasten by lifting the buckle. Distribution of infant seat belt or extension belt will be provided by cabin crew. Please make sure your seat belt is fastened and visible to crew. Mặt nạ dưỡng khí. Trường hợp mất áp suất, mặt nạ dưỡng khí sẽ rơi xuống từ phía trên ghế ngồi và trong phòng vệ sinh. Quý khách đeo mặt nạ để có dưỡng khí. Đeo mặt nạ lên mũi và miệng, choàng dây qua đầu siết chặt. Để quý khách đi cùng trẻ em, hãy đeo mặt nạ cho mình trước rồi trợ giúp trẻ sau. Xin lưu ý khẩu trang cá nhân cần được tháo bỏ trước khi đeo mặt nạ dưỡng khí. Oxygen mask. In case of decompression, oxygen mask will be released from the cabin ceiling and in lavatory. Put the nearest mask firmly downwards to stop the flow of oxygen. Place it over the nose and mouth